Những nốt ruồi kỳ lạ của các bậc đế vương. Theo nhân tướng học thì những vị trí nốt ruồi trên cơ thể đều báo hiệu phần nào vận mệnh cuộc đời của con người. Trong lịch sử Việt Nam và Trung Hoa có rất nhiều giả sử lưu truyền về những nốt ruồi đặc biệt mà chủ nhân của nó lại là các bậc đế vương. Góc khám phá đã sưu tầm được một số tài liệu liên quan. Mời các bạn cùng theo dõi. Những nốt ruồi đế vương trong lịch sử Trung Hoa. Chu Nguyên Chương, chân đạp thất tinh. Chu Nguyên Chương khi còn nhỏ đã từng ở nhà chú mình. Một ngày nọ, ông rửa chân cho chú và thấy trên lòng bàn chân có một nốt ruồi. Ông tò mò hỏi, có một nốt ruồi ở lòng bàn chân, dùng làm gì? Người chú tự hào nói, một ngôi sao trên bàn chân, có thể cai quản thiên binh vạn mã. Và sự thật rằng chú của ông là một vị tướng sĩ. Tuy nhiên, Chu Nguyên Chương có 7 nốt ruồi ở lòng bàn chân, vì vậy ông đã buộc miệng nói, còn có 7 nốt ruồi ở lòng bàn chân, vậy trên bàn chân có 7 ngôi sao nên có thể cai quản thiên hạ. Cũng có một truyền thuyết khác kể rằng Chu Nguyên Chương lúc còn nghèo hèn cũng xuống đầm rửa chân với Ký Nhạc. Nhạc lật bàn chân lên nói, tao có nốt ruồi này, thầy tướng bảo tao sẽ cai quản ngàn quân, gọi là túc đạp nhất tinh, bàn chân đạp lên một ngôi sao. Chu Nguyên Chương hỏi, nếu túc đạp thất tinh thì thế nào? Nói rồi ông lật bàn chân lên, giữa lòng có 7 nốt ruồi. Từ đấy Ký Nhạc đi theo Chu Nguyên Chương. Từ Hy Thái hậu. Năm 1835, Từ Hy sinh ra trong một gia đình nông dân ở Sơn Tây. Khi lên 11 tuổi, cô bị bán làm hầu gái trong nhà, ở quận Lỗ An, nay là thành phố Trường Chi. Một lần, khi đang phục vụ việc rửa chân cho bà chủ mình, cô nhìn thấy một nốt ruồi trên lòng bàn chân và nói rằng cô cũng có nốt ruồi ở cả hai lòng bàn chân. Bà chủ vô cùng sửng sốt khi nghe tin có nốt ruồi ở hai lòng bàn chân. Đó là cuộc đời của nữ hoàng. Cho nên bà không dám để nàng làm hầu gái nữa, mà nhận nàng làm con gái cưng. Vào năm Tây An thứ hai, vào thời điểm tổng tuyển cử của tú nữ trong cung, Từ Hy được bầu vào cung. Từ đó bắt đầu cuộc đời lật đổ Đông cung, thống nhất thiên hạ và trở thành Ngô Bá thứ hai trong lịch sử Trung Quốc. 72 nốt ruồi ở chân trái của Lưu Bang. Trong sử ký của Tư Mã Thiên có viết, cao tổ người làng Trọng Dương, áp Phong quận Bái, họ Lưu tên tự là Quý, cha là Thái Công, mẹ là bà Lưu. Có một lần bà Lưu nghỉ trên bờ một cái đầm lớn, mộng thấy nằm với một vị thần. Lúc bấy giờ sấm chớp nổi lên, trời tối mịt. Thái Công đến xem thì thấy trên người bà có một con dao long. Sau đó bà có mang và sinh ra Cao Tổ. Cao Tổ người mũi gồ, trán rộng, ở cằm và má có râu tốt, ở bắp vế bên trái có 72 nốt ruồi. Sau này trở thành vị hoàng đế khai quốc của triều đại nhà Hán trong lịch sử Trung Quốc. Ngoài ra, dân gian còn lưu truyền rằng Võ Tắc Thiên, vị nữ hoàng duy nhất của lịch sử Trung Quốc, có 7 nốt ruồi son ở eo lưng. Tướng của Chu Nguyên Chương là Từ Đạt có 3 nốt dưới chân được phong vương. Đời nhà Thanh có Hải Lan Sát, lúc sinh ra đời, tay dài quá gối, lòng bàn tay có 7 nốt ruồi, làm đến bậc vương hậu quyền quý một thời. Sách tướng đời Hán viết, trưởng ác thất tinh, quan cư cực phẩm, nghĩa là tay nắm 7 sao, làm quan đến cực phẩm. Những nốt ruồi đế vương trong lịch sử Việt Nam. Lê Thái Tổ, bả vai có 7 nốt ruồi. Lê Thái Tổ, Lê Lợi, sách Đại Việt Thông Sử đã ghi chép, ngày vua ra đời thì trong nhà có hào quang chiếu sáng rực và mùi thơm ngào ngạt khắp làng. Khi lớn lên thì thông minh dũng lược, độ lượng hơn người, vẻ người tươi đẹp hùng vĩ, mắt sáng, miệng rộng, sống mũi cao, xương mi mắt gồ lên, bả vai bên trái có 7 nốt ruồi, bước đi như rồng như hổ, tiếng nói vang vang như tiếng chuông. Các bậc thức giả cho rằng đó là 7 nốt ruồi đế vương, biết ngay là một người phi thường, sau này nhất định làm nên nghiệp lớn. Sau khi lãnh đạo cuộc khởi nghĩa Lam Sơn chống quân Minh thắng lợi, năm 1428, Lê Lợi lên ngôi hoàng đế ở Đông Kinh, mở đầu triều Lê Sơ, triều đại lâu dài nhất trong lịch sử phong kiến Việt Nam. Lý Thái Tông, sau gáy có 7 nốt ruồi như chòm sao bắt đẩu. Lý Thái Tông tên Húy Phật Mã, sinh năm Canh Tý, năm 1000, ở chùa Duyên Ninh thuộc cố đô Hoa Lư. Ông là con trai trưởng của vua Lý Thái Tổ và bà Lê Thị Phất Ngân, con gái vua Lê Đại Hành, Lê Hoàng và Dương Vân Nga. Tương truyền, ngay từ thuở lọt lòng, Lý Phật Mã đã có những dấu hiệu lạ lùng. Ông có tướng lạ, sau gáy có đến 7 cái nốt ruồi, tụ lại như chòm sao thất tinh, sao bắt đẩu.
Lúc bé, chơi đùa với bọn trẻ trong cung, ông thường bắt chúng dàn hàng tả hữu, trước sau để làm quân hầu hộ vệ cho mình. Một lần ông cho một vị đạo sĩ cái áo. Đạo sĩ treo cái áo trong quán, nửa đêm thấy rồng vàng hiện ra, khiến người ta nhận ra rằng đây là lời sấm truyền cho một vị đế vương. Từ những giả sử có thể thấy, 3 nốt ruồi dưới chân làm vương, còn 7 nốt thì làm hoàng đế. Nên dù có một nốt thì cũng nên trân trọng. Như đã nói, những thông tin trên đây đều là giả sử được lưu truyền trong dân gian. Nên việc những nốt ruồi đó có tồn tại hay không, và nó có phải là điềm báo cho vận mệnh con người hay không, thì đó là một bí ẩn không thể kiểm chứng. Con người sinh ra ai cũng có vận mệnh của riêng mình. Người ta vẫn thường nhắc tới vận mệnh như một quy luật, nhưng trên thực tế, quy luật chính là nhân quả tuần hoàn. Dù bạn không có những nốt ruồi đặc biệt ấy, nhưng vẫn có thể thay đổi vận mệnh của bản thân bằng cách nỗ lực hết mình trong cuộc sống. Bạn cố gắng thế nào thì kết quả sẽ như thế đấy. Vận mệnh là có thực, nhưng vấn đề là bạn phải biết nắm bắt nó. Video đến đây là hết. Nếu bạn thấy thích thì hãy đăng ký kênh và để lại bình luận góp ý.